chào các bạn. Diện chuẩn trên toàn thế giới, chào các bạn diện chuẩn toàn thế giới. Thì hôm nay là tôi muốn nói về cái phát minh mới của thầy Vũ Quốc Châu. Bữa hổm thì cái ngày kỷ niệm 26 năm ngày 26 tháng 3 kỹ thuật mới 40 năm thành lập, kỷ niệm 40 năm thành lập thì thầy Vũ Quốc Châu đã nói rồi, nhưng mà mới giới thiệu thôi chứ chưa nói cụ thể lắm. Thì số bạn có hỏi tôi là cái kỹ thuật mới của vòng tròn sinh địa của thầy là gì. Thì hôm nay xin phỏng vấn ba tôi cũng là thầy Vũ Quốc Châu, người phát minh ra cái phương pháp này. Dạ thưa ba, cái đó cái kỹ thuật mới của ba là một sinh địa, không bác nói thì nó là như thế nào, phát minh cái gì dẫn tới ba nghĩ ra cái điều đó, cái này cái gì là sao? Tuy nhiên thế này bị sẵn cái vấn đề corona covid á, dạ. Thì bà thấy vấn đề này nó rất là nghiêm trọng. Dạ. Thì bà có ý nghĩ trong đầu rằng bây giờ phải làm sao một cái có một cái giảng thuật gì đó, kỹ thuật mà đơn giản gọi là giảng thuật mà có thể làm cho mọi người đều làm được, để mà giúp đỡ mọi người có thể là chữa bệnh để cứu mạng ha. Thì nghĩ cái khác mình cũng làm, rồi mình có rất nhiều giảng thuật, nhưng mà cái nào cũng dính níu từ việc, rồi cái nào nó hơi phức tạp. Rồi thì trước đó ba có làm cái tung hình ăn dọc, thì tuy mà cũng hay nhưng mà tính ra nó cũng chưa đơn giản lắm, thì ba nghĩ cái đơn giản hơn. Cái tung hình ăn dọc con cũng chưa rõ, nó sơ qua rồi chỉ qua này. Tung hình ăn dọc như thế này, thì ba cũng muốn đơn giản quá, thì ba thấy cái vấn đề là thay vì làm phát đồ thì người ta không nhớ, thì mình nhớ rằng cái trong cái đồ hình mình á, thì nó có lý đồ hình nữa đấy con. Đồ hình mình nó có cái đường dọc và đường ngang. Thì như mình thấy có cái việc mình vẫn làm đó. Thì căn cứ giống như bản đồ của Tây là bản đồ địa lý á. Bản đồ đây. Thì tất nhiên là ba nhớ tới vấn đề bản đồ này nè. Tất nhiên người ta tìm cũng dễ. Đây là đường dọc đường ngang. Thí dụ bây giờ giữa đường số 0 nè, rồi bên đây kế là A rồi B C D này nè. Đó. Rồi cái đường ngang thì có chữ O đi xuống đây, xuống 12. Thì người ta thường mới đầu học thì người ta xác định nguyện cũng dễ, nhưng mà nói chung cũng phải đi tìm nguyện mất công lắm. Cho nên ba mới nghĩ rằng bây giờ mình làm sao mình gặp con đường này mình có cái quay giò đó, mình xác định được 2 điểm. Thí dụ bây giờ mình cái điểm là 17 đi, Huyền Thận đi, ở trên là 300, thì cái này nó đi xuôi nó sẽ gặp thằng 17 nó sẽ là cũng là thận. Thì nối quyệt 17 với quyệt 300 đây á, thì mình có con đường xuống đây thì nó sẽ có con đường thận. Thì mình thay vì mình điều nguyện mình cứ kéo này, kéo thẳng con đường này, thẳng một đường xuống, nó đi tới Càm luôn, từ đây đi tới Càm luôn, thì tự nhiên là nó có tác động, nó có hiệu quả là trị bệnh đó. Thì những đường thế cũng giống, mà mình sẽ có đường xuống là gián khí, đường lên từ này lên là tăng khí, đường ngang thì từ bên trái qua bên phải là dương, và từ ngược lại thì nó âm. Do đó mình có âm dương, mình có thằng gián. Thì thay vì mình nhớ quyệt thì mình không nhớ, bây giờ mình chỉ xác định có 2 quyệt mình kéo đường thẳng là mình trị bệnh được rồi. Thì có làm thực tế thấy rất hay. Thí dụ thí dụ vậy. Giờ thí dụ mình làm cái mình xác định ở đây ha, bên này sáng này, đây 17 nó trên này nè, thì mà sáng 3 qua 17 này nè, thì mình kéo ước tính đây nó sẽ gặp 300 trên này. Đó. Thì mình ước tính như này nó sẽ đây ha. Thì có bây giờ mình kéo bắt đầu mình thấy 300 là mình dò ra rồi, mình kéo thẳng xuống như này, mình kéo này nè, mình kéo qua đây nè, mình kéo xuống đây, kéo xuống đây, đó, kéo xuống đây, nó đi qua này, đó, thì đi luôn xuống này luôn. Thì mà có thể mình làm cái dầu là lớn lên nối 2 quyệt mà là đi qua luôn á. 2 quyệt nó để cho xác định là nó qua một đường thẳng thôi, chứ dễ xác định hơn là một quyệt. Nhưng bây giờ mình kéo cái 3 chia nha, kéo vậy, đi qua đây, đây luôn. Thì tự nhiên trên thực tế mình làm thử á, thì người ta rất là khen, tôi hay quá. Mình kéo làm gì như thế này, một quyệt mình nó cũng hay rồi, nhưng mà lần này mình nhà mình nối tới nhiều quyệt, một dọc này nhiều quyệt lắm nha, nó đi qua rất nhiều quyệt thật sự vậy. Thì tất nhiên nó phải nó mạnh hơn là đúng. Đó.
thì mỗi huyệt do huyệt thận thì ý nghĩa khác, rồi huyệt gan ý nghĩa khác, huyệt tỵ ý nghĩa khác, huyệt giữa này nó giống như mà trục nhâm đốc thì cũng ý nghĩa khác luôn. Xuống thì khác mà lên thì khác đó. Thì bà thấy vậy rồi bữa đó con khen đó, con nói trời hay quá, nhưng mà sao bà nghĩ vậy cũng chưa hay. Con nghĩ chưa hay. Bà nhớ hồi xưa bà nói với bác sĩ Thảo, mà cũng nói con đó, bà nghiên cứu về địa lý phong thủy đó, thì mình đọc cũng sơ sơ rồi mình nghiên cứu, nhưng mà mình thấy phát hiện như thế này, ở những đồi núi đó, người ta thấy từ cái đỉnh chót trên này, với lại cái hẻm vực ở dưới đó, thì những cái nơi đó tú khí nó tụ rất nhiều, cho nên người ta hay tìm những cái nơi đó để người ta mai táng này, người ta có cái lý của người ta. Thì ba mới nghĩ trên mặt những cái nếp nhăn á, thí dụ mà đâu mà nghĩ cái này nè, cái nếp nhăn của má nè, rồi ở trên này nó có cái chỗ này nè, những cái lõm này nè, phải không? Những cái rãnh nhân trung nè, đó, lại thấy những cái lõm này nè, rồi ở đây cái ngấn này nè, đó, thấy chưa? Rồi đây có cái gì nữa gọi là hòa tâm đó, rồi đây có chừng màng nó cũng vậy nè, rồi ở đây mình thấy không, nó lạ lắm, nó đi những cái vòng mí tóc trán nó cũng đi lạ lắm. Đó. Thì đó có nói với bác sĩ Thảo là chuyện mấy 20 năm trước rồi, nhưng mà khi cái duyên nó chưa đến á thì lại làm được, mình thấy rồi mình bỏ qua luôn. Thì kỳ này mà thấy cái dịch mà corona nó nguy hiểm quá, mà muốn mà giúp đỡ được thì phải lan rộng, là có nhiều người làm mới được, chứ không có người làm rồi với lại mình thì lúc nào đi đến thầy sao làm được, phải có phổ biến rộng ra đó, trên đại chúng thì ai làm được. Thì do đó mình nghĩ cách ai làm được chỉ cái đường viền này dễ nhất, đường viền mí tóc ở trán mà thì đúng y như này, do đó thì bữa đó có con nó bữa sau ngày 26 tháng 3 đó, rồi tự nhiên nói gì mà tự nhiên cái lúc vô nhà rồi tự nhiên có con nó có phản hồi, cũng nói hay quá trời ơi, em làm giống như thầy chỉ đó ha, thì có 3 lần rồi nó bớt 80%, rồi nó con cái đầu lưng như ấn lạnh. Rồi cái mai cái thì mới kêu cô lại nữa, thì cũng báo cáo thêm cô làm đây thì cổ hết những răng, rồi cổ sát tự nhiên mắt của sát lại thế, rồi có nóng cả người đổ mồ hôi luôn. Bây giờ đây mới lạnh nhưng mà cũng được quá, mà mình kéo có 3 vòng như mấy, tức là bà nói lặp lại 3 vòng thì nó cho chắc ăn, chứ làm một vòng cũng chưa chắc ăn. Thì đó thật sự ra không có cây này mới chế, cây này thì nó gọi là linh khí bổng, là mình nói cây linh khí đi, cây linh khí nó dễ hơn. Thì nó có một cái đầu nhỏ lớn hơn cái đầu nhất nhiên chỉ, nhưng mà bên đây nó hơi giống cái cây sao chổi nhưng mà nhỏ hơn, cái đầu này rất là nhỏ mà nó mịn lắm, mà đặc biệt nó không có đau. Đó, đặc biệt là không có đau, chúng ta làm thấy nó không đau, nó êm, nó thấy nó vậy thì nó êm à. Thì cho đầu dương đầu âm đi, đầu dương đi. Ví dụ bây giờ mình làm thì mình có thể làm bất cứ ở đâu cũng được, bắt đầu từ đâu cũng được, nhưng mà có điều kiện là thứ nhất là làm thì không có nhấc tay lên, nó đi vòng luôn đây nè, tức là vòng tròn á, vòng tròn nó liên tiếp luôn á, liên tiếp luôn đây nè. Rồi muốn vô, thí dụ sao nó muốn vô chỗ này cũng được, mình làm vậy thì mình quạnh lên đó, rồi mình đi ra đây cũng được. Nó giống người xưa mình vẽ đây vẽ tranh, nó kêu vẽ một cái điểm mà đừng có nhấc lên, thì mình vẽ ngồi cũng ra cái con Phật gì nè, mà không vậy nhấc lên. Rồi ở trong này nó có những cái lịnh lõm này mình làm tới luôn, như nhân trung làm tới luôn, cái bờ môi cũng làm tới luôn đó, những cái nơi nhiều vòng tròn. Thì đây nè, tức là nói chung là đừng nhấc cái tay ra thôi, nó liên tù tì, nhưng mà do đó mình phải đừng làm nhanh quá, làm từ từ. Bây giờ mình làm ví dụ như vậy nè, mình làm là dễ hiểu nè, mình làm ở góc trán đi, ví dụ đây bắt đầu từ giữa cũng được, mà ví dụ giữa đây cái mình làm nha, làm từ từ thôi nha. Đó, nó bờ biên giữa tóc và cái tóc mình với cái da đó, đừng nhấc lên. Đây thì mình có thể là đi luôn, hoặc là mình đi vòng dày, rồi mình ra đây mình vòng đi cũng được, mình kéo về mình cũng được. Rồi xong mình kéo sát quay hàm á, rồi sau này nó đụng nó đau lắm, mình đụng cái xuyên việt đau lắm, mặc dù mình làm nhẹ nó cũng đau đó. Đau gì? Đau tức là nó bị xuyên việt đó, tức là cái chỗ nó vướng cái gì nó mới đau chứ. Nóng rồi đó, chưa thấy nóng người rồi nó lạ lắm, nó ghê lắm, này nó ghê lắm. Mình làm cái gì đâu nhẹ, mình thấy nóng người con thấy không? Thấy không?
rồi bây giờ vòng lên nè, lực lắm, nó cô nó biết đó. Bây giờ mình phải làm vô trong nha, trong mình muốn quẹo nó quẹo chứ. Đây nè, đây nè, nó quẹo nè, ở trong mình quẹo xuống đây nè, ví dụ cái này cũng được, nó mới cái chân mày cũng được nữa. Rồi thì mình làm qua đây đi, làm chân mày qua đây đi, mình cũng đi trong lưng này vô trong này nè, nếu mình muốn mình xuống để mình dòng xuống đây mà tầm, rồi mình làm đây, mình đi đã xuống cũng được. Rồi mình muốn vô cái bấm lệnh đi, bấm lệnh đây nè, vô đây đó, làm nhẹ nó đâu có làm mạnh đâu. Đây này bấm lệnh nè, đây nè, rồi mình xuống gì, mình xuống đây đi, mình xuống đây bấm lệnh đi, rồi bắt đầu vô lên lại rồi tới mũi này mình quanh đi xuống đây nè, đó mình đi ngang đây nè, mình vòng ra mình đi xuống cái nhiên trung, đúng không? Ui thì cái này các bạn cũng biết rõ rồi, cái này cũng dễ mà ha. Đây nè, nó quay gì chỗ tóc hồi nè, nó mạnh lắm nó á, là mà chưa hết 3 vòng nha, chưa hết 3 vòng nha. Bây giờ nó có quay vòng vậy là cứ đi hoài vậy là không 3 vòng mà đủ rồi, thì không bao giờ 3 vòng mà đủ rồi chứ đâu có làm gì không vòng vòng gì được hết. Thì biết rồi, hỏi được lại. bây giờ thí dụ nói sao cổ nè, đây là mình ra đây mình vòng ra sau đây, mình là cái mấy tập gái nè, mình làm nè, rồi thí dụ đây nè, đó, đây nè, đó mình làm đây nè, đó, thì đó, đó ra mồ hôi đó, phải không? Ra mồ hôi đó, nó ghê lắm bạn, nhưng bây giờ nó chiếu đâu làm gì lao động gì đâu, đâu có được đâu, không có được luôn á bây giờ, thấy không? Rồi cái này thầy nói á, là coi như là vấn đề những chỗ trũng, ví dụ những cái khớp này nè, những cái này nè, nách nè, háng nè, nếp nhăn gì cái chân mình nè, nghĩa là đâu một cái nếp nhăn á là mình chơi vô đó, mình không chơi một bằng nữa, nó khơi cắt cái một lần, khe rảnh rồi, khe rảnh rồi đó, khe rảnh đó, thì rồi cái rồi là một chuyện ở trên nha. Bây giờ mình sao đó coi như số 0 đó, thì đặt tên là gì? Đặt tên vòng sinh địa hoặc là sinh địa, nhưng mà có tên khác là vô cực. Bởi vì cái chữ vô rồi mới tới chữ thái, vô cực rồi mới thái cực. Đó. Thì hồi xưa là ba có cái vòng cái đồ hình thái cực á, Âm Dương, ABC. Đây. Thái cực nó đi như thế này. Thì mình thấy người ta vẽ trắng đen á, thì người mà phát hiện rằng á là coi như trên mặt cũng có hình thái cực nữa, gọi là tiểu thái cực. Thì người ta thay người ta nói bên tả là dương, bên phải là âm. Thì ba mới nghiên cứu và thấy rằng trên thực tế đó thì đứng về tác dụng á, thì cái bên phải này nó dương. Ví dụ mình thấy cái số 300 là thận đi, mà mình đánh nó đau, có nghĩa là thận dương nó hư. Thì mình muốn cho mình mạnh lên đó, về thận thì phải đánh bên mặt. Rồi còn ngược lại thì nếu mà bên trái mà nó đau thì nó là thận âm hư, thì phải bỏ nó khác. Dương hư âm hư là thứ âm. Thái cực, rồi bây giờ ba phát minh ra một cái vòng tròn thái cực là vô cực. Nhưng là vô cực. Vô cực. Cái vô tròn là vô, tròn là vô đó. Còn đây là thái cực này. Nếu bạn hiểu nó nói nếu tới cái này để mình hiểu, nhưng bây giờ mình khai thác như thế nào thì mà thấy nói theo này nó cũng theo kinh dịch mà. Nó cũng nói tính nó cũng hay lắm. Thí dụ mình có cái vòng tròn gọi là này vô cực á, hay là sinh địa thì nó là số 0 rồi đó, thì mình nghĩ cái số 1 theo thầy nữa nghĩ cho nó gì đó có cặp. Thí dụ thầy nói là không là đạo, số 1 là đời, đó, hay là mình có số 0 rồi, mà số 0 là âm, mà số 1 là dương. Thì bây giờ mình làm số 1 là đâu? Số 1 thí dụ mình kéo đây, mình kéo xuống đây thì đây nè, này chữ ngắn này nha, mình kéo thẳng xuống đây, mình kéo đây, mình kéo qua cái tiền đột chỗ này, xong kéo thẳng xuống là trên nhân mặt trên nói theo ấy thì mấy bạn biết á, kéo dài xuống đây tới bộ xương mu, rồi mình kéo lên, lấy vòng ra làm sao không? Vòng ra làm sao thì mình luôn ra sao? Không, bây giờ mình vòng cái mí này nè. Theo mí này. Mí này cũng được. Tức là bạn đi theo đường viền hết nha. Đường viền hết. Đường viền hết. Mí này luồn ra sao cũng được. Thì bắt đầu từ cổ cúc này là chỗ mí gì, mí tóc này nè, mình kéo xuống qua cái đại trì này, kéo thẳng xuống chót xương khô này rồi, chót xương khô,
rồi mình vòng trở lên, mình lấy từ mình lên trở lại, cũng đường đó mình chạy xuống đây, Dạ. đi nữa, miễn mình làm 3 vòng là được á. Còn nếu mà xuống dưới thì mình vòng qua Đâu, nhưng mà là cuối cái đuôi đó, từ ở đây nè, mình trở lên chứ mình không có tạt ngang qua đây. Mình làm đường dọc nữa hình số 1 mà. Dạ. Một người phải từ đây xuống như này, rồi xong mình trở lên, mình quẹo qua đây rồi mình đi xuống đây. Nó hình số 1 là nhâm đốc à. Thì cũng là làm 3 lần như vậy. Thì cái đó thầy gọi là số 1. Còn cái đây là số 0. Thì số 1 với số 0 cộng là 10. Tức là giống như mình chấm điểm 10 đó. Điểm 10 là perfect rồi, nghĩa là điểm lớn nhất. Cho nên nếu mà mình làm trường hợp nó nặng quá, bệnh nặng quá đó, thì mình phải thêm 2 cái đường này, thêm 2 đường này nữa. 2 đường này cũng hay. Dạ. Vì nếu mà nói theo đông y thì năm đường này nó sẽ là nhâm đốc. Nhưng bây giờ mình không nói nhâm đốc, mình nói đây là con đường số 1, đường số 0. Đó. Nói gì dễ hiểu. Điều khi nói nhâm đốc nhiều người không hiểu nhâm đốc là cái gì. Chỉ theo hình học thì cái số 1 với số 0 thôi. Giữa người phía trước. Đó. Rồi giữa phía sau. Thì nó các bạn thấy nó quá sức đơn giản không? Rất đơn giản, dễ nhớ luôn. Nhưng mà làm cũng có 3 vòng chứ làm quá nực lắm, mình nóng lắm mà, chứ đừng có tưởng thấy mà. Còn hồi xưa thí dụ mình làm phải 30 lần, cái gì cũng 30 lần, làm đi lại 30 lần. Thì nó cũng hay nhưng mà nó chậm hơn. Còn cái này nó chơi cái rộng lớn quá, nó chơi cái này thì mà nó chữa rất nhiều bệnh khác nhau. Bị không từ mấy bữa ngày nay thì bà nghe học trò báo cáo về đó. Thì người có bệnh này, người có bệnh kia, mà kể cả những bệnh khó trị nha, cũng làm chung lúc. Tức là nó có một thứ làm thôi, nhưng mà chữa đủ thứ bệnh. Nó hay là hay cái đoạn đó, nó chỉ có số 0 với số 1 thôi chứ, nhưng mà chữa rất nhiều bệnh khác nhau. Đó thì ít nhất là theo thầy thì nói rằng làm cái gì đơn giản nhất là cái vĩ đại, đơn giản là vĩ đại, mà bình an là hạnh phúc. Thầy có ghi trong tâm ngôn đó, thầy đang nhớ không? Đơn giản là vĩ đại, bình an là hạnh phúc. Chứ mình giờ được bình an là thấy có hạnh phúc rồi, đừng có đòi hỏi gì nữa, đúng không? Rồi cái đơn giản là vĩ đại đó, mình biết mình làm cái vĩ đại, chứ không thể nói rằng cái này nó lại thua cái phác đồ. Rồi phác đồ người ta có nhiều việc này kia, cái nó nói không đúng. Cái đơn giản bây giờ cũng vĩ đại đó, thấy không? Từ cái văn chương cho nó cái gì nó cũng rơi vào cái điểm đó hết. Do đó thì thí dụ bây giờ con làm thử con làm cái này em đó, con làm thử theo cái xích của con, cũng đi theo đường này nó, mình đi theo viền, ở theo viền chứ mình đừng có đi ngang. Mình chỉ biết tóc. Cái cô kêu thí nghiệm làm cái đầu nhỏ đó chứ, nó trời nó em hay quá mà. Đánh vòng tròn Đó thì nó tròn được, hoặc là nối với vòng tròn này. đúng rồi, mình đừng có nhấc hơi gây lên, mình nhấc gây lên Đi hoài cũng giống như tranh một nét hồi xưa. ở đúng trong một nét đó này đó mà được. Nhưng mà nói cái này con quên, mà con làm xong nói cái này nữa. Được không? Cái này thí dụ người ta không có cây này đi, cây này quá đẹp rồi, cái cây này phải nói là các bạn xem rất đẹp luôn. Cây này do bỏ theo túi là chữa nhiều bệnh. Bây giờ mà nói thí dụ người ta không có này đi, mà cũng không có cái sao chỗ luôn. Dạ. Thì làm sao lấy con tay nè, 2 cái đầu ngón tay này nó cứng lắm. Ví dụ mình quẹt ra đi, mình có 2 chiều quẹt, một là quẹt tay này, 2 mình trở lại. Ví dụ mình quẹt cái mình đi, đây nè. Ví dụ con quẹt con lấy 2 đầu ngón tay quẹt, quẹt vòng tròn 2 cái một lượt. 2 cái một lượt nó đều, nối vòng tròn. nó nối vòng tròn được chứ. Bằng móng tay, thấy không? Nó cân bằng rồi con làm mấy cái việc cũng được. Đúng rồi, cái việc đó làm chơi đường miền không đâu mà nực lắm, làm ôi đổ mồ hôi hết từ cứ tưởng, thấy không? Khác liền ha, mà làm móng tay mà cũng thấy đổ mồ hôi đó. Ví dụ cái chân mày này mình làm gì nè, thế này mình từ đi, cái mình sẽ thấy những chỗ đau lắm, chỗ không đau nè, đau ở nhà đừng có tưởng nha. Đúng thủ pháp gạch mặt hồi xưa. Nhưng mà này bằng móng tay, cụ mình làm bằng móng tay này là cái móng là kéo ngược ha, đau lắm à, chứ đừng có kéo xuôi vậy chạy mặt, kéo ngược. Ở đây ha, rồi cái này mình làm nè, đó mình kéo cái viền mũi nè, kiếm cái kiếm sinh quyền bằng móng đã hơi đã luôn, không kéo rất là thoải mái luôn á. Thì cái này có thể làm lúc hai ngón được, cùng lúc luôn, tức là mình cũng phải linh động chút xíu chứ không phải gì đâu. Ví dụ cái này là em đó, đau lắm à. Thì như thế này á, cái này mình có thể kéo
nếu mình làm này không gì nữa, mình thử mình làm bằng phía trong nha, như vậy. Mua không có gì. Em không thấy gì thì làm này thấy, đúng không? Thì mình miễn làm theo cái viền thôi, nhớ cái chỗ cái viền á với cái nếp nhăn á, nó tóm lại hay nhớ hai đó là tốt nhất, chứ đừng có làm ngang mấy này. Làm ngang thì mình làm rồi, hồi xưa mình làm rồi. Nếp nhăn thì mình chưa làm đó. Thì như thế bạn thấy đó, nó sẽ ra những cái chiêu số, những cái cách thức điều trị khác nhau, nhưng mà có một nguyên tắc đó. Nguyên tắc thầy lặp lại nha. Thứ nhất là theo đường viền và nếp nhăn. Viền là mí tóc trán với lại cái trán viền ha. Nếp nhăn là thí dụ như mình ở đây nè, đây nè, đó cái nếp nhăn là nhân trung cũng là nếp nhăn. Rồi viền môi gọi là viền môi nè, đây nè, đây là gọi là viền môi thì làm gì vậy? Cái viền với nếp nhăn, nhớ cho chủ lần chuyện thì làm ở đầu với lại cái nhâm đốc rồi nè, cái trước. Nếu không đủ nữa thì mình làm luôn trong cái chỗ này nè. Nguyên thân người đó thì phải nói là mạnh lắm luôn, mà không phải nhớ, chỉ nhớ nguyên lý nguyên tắc thôi, chứ không có nhớ việc gì là cho lộn xộn mà là. Thì con thấy sao được không? Thì nhớ thêm cái này nha, thêm cái này nè. Tức là vừa đơn giản, không cần nhớ quyệt ai cũng làm được, ai cũng làm được cái này rất đơn giản. Rồi nó cũng có chỉ cần nắm ý thôi, nắm ý nguyên lý cái nguyên lý thôi, tức là đường viền, đường biên và các rãnh tự nhiên của cơ thể. Ví dụ như cái rãnh này thầy đúc kết lại lấy từ trong nhiều cái nguyên lý khác nhau trong gợi ý từ địa lý ha, sư có nói phong thủy địa lý đó. Thì và kinh nghiệm diện chẩn á, thì thầy thấy như thế, đúc kết lại rất đơn giản. Thì các bạn làm vậy thì sẽ nãy giờ mà làm chút xíu mà thấy người nóng lên mà chưa cần cái quyệt gì hết á. Mà nó lạ cái nó trị nhiều bệnh lắm chứ một bệnh. Ở đây nói nó corona không rài đó sao biết rồi. Còn biết đó thì những cái này thì áp dụng thử rồi. Thí dụ này nó cũng không có cho thuốc gì vô mà sợ, mà thì cũng sợ y tế phản đối gì vì mình đâu có đem thuốc men gì đâu. Cái này giống như xoa bóp thì đúng hơn. Bóp thì ai cũng có quyền xoa bóp trên mặt người ta xoa bóp đâu có gì đâu. Thì cái đó để mà nếu thí dụ bạn bị mà có triệu chứng của bệnh corona, đau họng quá, rồi ho, rồi sốt, cái này cũng hạ sốt nha, chứ đừng có tưởng chứ không phải là nó hạ sốt. Và chúng ta nhớ nè, nguyên lý này, cái này có thể ngược lại đây, tức là cái dương cái âm. Rồi bên đây cũng vậy nè, mình làm cũng có cái dương cái âm. Mà cái cây như cây nãy nè, thì cái này dương nè, nó có một dương nè, bên đây âm nè. Thì mình coi nếu mình làm cái này không được, mình đổi đầu này, nó có lật qua lật lại đó, chứ không phải là lúc nào cũng làm cái này, lúc nào cũng làm cái này. Thí dụ mình thấy cái gì mình thấy đỡ hơn đó, mình làm mình thấy đỡ hơn thì mình tiếp tục làm. Còn nếu mình thấy không lợi thì mình đổi ngược lại. Thì nhớ nguyên lý rất là quan. Đó là cái chữ tùy trong viện chẩn là cái tùy rất là quan trọng. Là người ta nói dẫn đầu tùy. Tùy tức là cái người Việt đó có một cái rất linh động mà nhiều người ta không để ý tại sao cái người Việt mà hay là chỗ cái linh động đó. Người ta có thể là soi trở, người ta làm này được thì người ta lách biến chuyển sao nó khác, thì nó khi nó thích nghi là nó vô. Còn thường bên những cái nguyên lý khác bên Tây thì người ta máy móc, tức là người ta làm đúng cái gì tốt là như thế mà làm. Chứ không nghĩ rằng là có những cái trường hợp đặc biệt thì làm thế là lại không tốt. Ví dụ người ta, ví dụ thầy ba nói là tập sấy cực quyền hay tập yoga thì có những nguyên lý như thế mà tập thôi. Thì ba ra cái thể dục tự ý đó. Thì ba nói tại sao người thì khác nhau, cơ thể thì không giống nhau, mà bắt tập một bài tập giống nhau. Thì tới chừng ba làm thể dục tự ý thì bữa sẽ phát triển nhiều hơn nè. Thì tuy nhiên người ta thấy kết quả lạ lùng vô cùng. Thế là tại sao mà tập, thì đương nhiên khi người ta bệnh thì mỗi người tập không ai giống ai. Bệnh đau đầu gối tập khác, bệnh đau vai tập khác, bệnh đau lưng tập khác. Còn cái xưa người ta có một bài tập thôi, người ta cũng bài tập giống nhau. Thì do đó trong các bạn nên nhớ trong viện chẩn nó quan trọng nhất là chữ tùy. Ăn thua nó hợp, gọi là tùy, nó chưa hợp đó. Nó không nói tốt hoặc xấu, mà mình nói hợp hoặc không hợp thôi. Chứ mình đừng nói tốt cái này tốt cái kia xấu, không có tốt xấu, mà chỉ có hợp với không hợp. Thì hợp cơ thể mình thì mình thấy tốt, không hợp thì mình thấy không tốt. Cũng như ăn uống đó, mình thấy ăn uống thì có cái mình ăn ngon lắm, mình thích lắm, có cái ăn đó người vô người khác chê cái này dở quá, là không phải nó dở nhưng mà không thích hợp thì đúng hơn. Do đó ba thì từ thực tế ba làm ra chứ ba suy nghĩ ra những nguyên lý thôi.
chứ không phải mình cho nên cái mình không có chê ai tốt ai xấu hết á, mình chỉ coi cái nó hợp cho mình đã cái này được á, hợp người khác được ăn không hợp cho nó, nếu anh không hợp cho anh đừng dùng nữa, anh làm cái khác đi. Thì chính nhờ vậy đó mà nó thích nghi trên mọi tình huống đó thì mới đạt đến cái kết quả như bây giờ. Đó là cái trường phái vị người đạo của mình. Dạ. Và mới nắm vậy nha, phải nắm yếu lý đó là gọi là yếu lý rồi nha. Thấy được chưa? Được chưa? Còn giỏi nữa không? Cảm ơn ba, chắc cũng rõ rồi. Rồi, Để rõ. mọi người sẽ thực hành áp dụng là làm theo rồi cái nào có lớp mong qua mùa dịch á ha, thầy sẽ mở những cái lớp thì các bạn tham dự để biết cụ thể hơn. Nhưng mà quan trọng là làm ơn phản hồi, Làm ơn phản phản hồi hồi bên Tâm hoặc là bên thầy đó, để cho thầy biết cái kết quả của cái giảng thuật mà thầy đưa ra đó ha. Và lặp lại nè, nghĩa là giảng thuật này gọi là gì? Thì nghĩa là cái vòng tròn sinh địa hoặc là vô cực, với lại cái này gọi là cái đường số 1 thôi, hai cái đường dọc cái nhâm đốc này nè, nó vậy thôi. Để nó có số 0 và số 1 như vậy nhớ. Nếu mình làm trên không đủ thì mình làm thêm cái dưới vậy thôi. Dạ. Mình nhớ nguyên lý là một cái nếp nhăn, một cái biên giới, một cái biên giới giữa cái triều nguyên đất tráng như này ha. Nhưng đâu có nếp nhăn hoặc nếp gấp á thì là mình làm đó, chứ không làm mặt phẳng được. Quá dễ mấy bạn. Cảm ơn ba. Cảm ơn. Rồi. Chúc bạn thành công nha. Dạ.